morning, everyone. Chào quý vị. I apologize for the tumult. There's a lot of things going on, and so it's very noisy and a lot of commotion. Thầy xin lỗi là sáng hôm nay cái lớp thiền nó hơi ồn ào, nó hơi lộn xộn. It's because we are at around 11. We start having a press or VIP. Is that right, Vicky? Opening of our 10,000 share collection. That is why we been working feverishly the last week to get ready for it. Thì tại vì 11 giờ sáng ngày hôm nay là chúng ta bắt đầu khai mạc cái triển lãm để cho các người đến, quý vị đến để mà chiêm bái xá lợi của Phật, một vàng cái xá lợi của Phật. Đây là cái sưu tầm mà lớn nhất ở xứ này mà chúng tôi biết được. Và cả tuần này chúng tôi rất nhiều người làm lụng rất là cực khổ để mà sửa soạn như ngày hôm nay. Ngày hôm nay, cái sáng ngày hôm nay cũng vẫn nó ồn ào lộn xộn lắm, tại vì đang sửa soạn mà chưa xong như thế. So I want to thank all of you for working very hard to help us get ready for this exhibition. Trước tiên thầy muốn xin trọn lời cảm ơn cho quý vị đã rất tích cực giúp đỡ chùa để mà sửa soạn cho cái triển lãm chiêm bái chiêm ngưỡng xá lợi này. And it is looking so far first glance is very very impressive. Thầy trông rất là đẹp. It's like exhibition quality, I'd say, not quite museum yet, but near museum quality, I would say. Thầy nói cái này, các trò trình bày không chưa phải là đúng cái tiêu chuẩn của bảo tàng viện, nhưng đều cũng gần giống rồi. And it dawned on me as we've been preparing. I know people were working like until wee hours last night, just to and early this morning as well. Nhiều người làm việc làm lụng rất là trễ, tới tối hôm qua, tới khuya luôn, sáng là tới sớm để làm việc tiếp. And I think we could also all be proud of the fact of this very extensive collection that was provided to us from a lot of donors. And chúng ta có thể nói là hãnh diện đã được giữ một cái sưu tầm lớn như vậy cho những người đã cúng dường. And I think most of the credit goes to them. We are simply the guardians, and we are sharing. That's why it's our duty to share this sure collection to the rest of the world. Chúng ta chỉ là người giữ cổng thôi, giữ thành ra trách nhiệm chúng ta là phải chia sẻ với tất cả mọi người khác. I know I won't be able to say this tomorrow because tomorrow will be even too busy, no time for Dharma talks. Ngày mai mình sẽ về Vu Lan, sẽ rất bận rộn, không có thì giờ để mà nói pháp nữa. Nó chỉ triển lãm, ngày mai bắt đầu là 9 giờ là bắt đầu triển lãm rồi. Because tomorrow the exhibition begins, open this door at 9 o'clock already. Okay. And we are getting some press coverage. Rồi có nhiều báo chí tới, anh ta rất là bận rộn. As yesterday I was meditating, I find even no matter how busy I was, I still try to find a time to meditate. Ngày hôm qua khi mà thầy ngồi thiền, mặc dù bận rộn gì đi nữa, thầy cũng cố gắng bỏ thời giờ để mà thiền đều mỗi ngày. And I realized that I had to publish something like once a week on our Facebook page. Như thường lệ thì mỗi tuần thầy có đăng một cái bài trên cái Facebook. And I've been so busy I didn't have really time to prepare for it.
And somehow all the cues, things are written in the queues of the Facebook queues that I have on my PC didn't seem to fit. There's like 60 pages worth of cues. And I couldn't find anything worthwhile of cues and old ones as well. Thì thầy mới ý thức được rằng là theo thường lệ là mỗi tuần thầy đăng một cái bài mới trên Facebook, một cái bài pháp mới, cái gì mới để mà giảng pháp cho thiên hạ nghe. Thì thầy mới thấy rằng những cái bài mà mình thầy có bài cũ đó mà soạn rồi mà chưa đăng đó, nó không có thích hợp. Nhưng mà so it dawned on me one thought dawned on me. I said, so I published a post, and within a day, 1,000 people read it. Within less than 24 hours, 1,000 people read it. Thì thầy mới đăng một cái bài nhỏ mới, ngắn mới, thì nổi trong một ngày là 1.000 người đọc. This is a lot more than ever comes through our doors. Okay, for the last all this time. So the title is after the demon leave. Well, the Buddha comes after the demons depart. Thì thầy cái băng đài là Phật đi, ma đi thì Phật mới đến. Okay. And it goes like this. I know you are too busy to have time to get on Facebook. So it goes like this. It says, Buddhas don't come to defile places. Thầy biết cái vị bận rộn, thầy sẽ trích ra nói lại cho cái vị nghe. Thầy nói là Phật không bao giờ đến cái chỗ bất tịnh hết. And I forgot what is. I forgot already what is it. And in order for us to benefit from the Buddhas and Bodhisattvas' kindness and compassion, we first need to purify ourselves. We need to be worthy of it. Thầy mới nói tiếp là Phật Bồ Tát muốn hưởng được cái lòng từ bi của chư Phật Bồ Tát thì chúng ta trước hết là phải xứng đáng, có nghĩa là phải thanh tịnh hóa mình. You see, in the West, where I came from, where I received my education, I went to a French high school, and I came here for college and grad school, and the culture here is that we feel entitled to things, and that you have to prove to me personally that you're worth it before I give you something or something. And it turns out that it's just the opposite works in Buddhism. We have to be worthy of the gifts. You know, that's the spirit. The Buddhas would not come to a defile, a dirty place, a noisy place, a filthy place. Okay? They would never come. So the fact that we have this Shriya collection says that we are reasonably pure enough to be worthy to guard this collection. Thành trước giờ theo cái nền cái phong tục cái cách mà thầy học đến giờ là thầy đi học theo trường Tây rồi đi qua đi học theo cái sự giáo dục nền giáo dục của người Tây phương, thì người ta coi là chủ nghĩa cá nhân, gọi là mình là trên hết tất cả mọi người. Thế đó nó đi ngược lại cái tinh thần của Phật giáo. See, the individualism of culture in this country actually is not very conducive to Buddhism for that reason. Okay, because we are the ego is number one, and Buddhism is about reducing and diminishing the ego. Okay. Thì cái chủ nghĩa cá nhân của cái xứ này nó hơi choạng với là cái tinh thần của Phật giáo. Tinh thần Phật giáo là cái tinh thần mà mình dẹp cái bản ngã để mà đắc cái giải thoát. Okay, and
the people understand Buddhism are the one. So the next section of the post says, so what are we ordinary people to do? Phần tiếp thầy nói tiếp, những cái người mà phàm phu chúng ta phải làm cái gì? Ngài said, you need to purify your thoughts. Thì thầy mới nói là chúng ta phải thanh tịnh cái tư tưởng của chúng ta, cái tâm tư chúng ta. Okay, if we purify our mind, then what it means is that we need to be less angry. Cái thanh tịnh hóa tâm tư là sao? Là mình bớt tham lam, we become less greedy, bớt giận hờn, and become more virtuous, và có đạo đức hơn. Then the Buddhas and Bodhisattvas will watch over us and protect us. Nếu như vậy, quý vị như vậy thì tự động Đức Phật Bồ Tát sẽ gia hộ cho quý vị, and will help us, invisibly help us attain liberation more quickly. Và các ngài sẽ âm thầm giúp đỡ chúng ta đắc cái giải thoát sớm hơn. Okay, so there it is. There is you. That's the spirit of chant as well. Đó là cái tinh thần của thiền tông luôn. We practice chant in order to purify our thoughts. Mình luyện thiền để mình thanh tịnh hóa những cái tư tưởng chúng ta. Okay. Chant is about purifying your thoughts. Thiền là để thanh tịnh hóa cái tâm tư quý vị. What does it mean to purify your thoughts? Thanh tịnh hóa tâm tư là gì? It is to reduce the greed and hatred and stupidity. Those thoughts of hatred, anger and stupidity. Thanh tịnh hóa tâm tư nghĩa là sao? Tức là gạt bỏ những cái tư tưởng tham, sân và si. So there is to it. Okay, that's how you purify yourself. Mình thanh tịnh hóa bằng cái cách đó. And why is that? Why is it important? It brings to mind a story that one of Master Shin Hoa disciples, early disciples, related to me a long time ago. Thì nói tới đây thì mình nhớ lại câu chuyện của một cái vị đệ tử kinh niên của Ngài Tiến Hóa từ lâu rồi, Ngài kể từ lâu rồi. I heard this story about 15-17 years ago. Nghe câu chuyện này, kể câu chuyện này, ông nó không kể chứ câu chuyện này cho thầy nghe khoảng như 17 năm trước. He says when he was one time this Caucasian lay person, ông đây là ông người Mỹ, lúc trước còn người tại gia. He went to the city 10,000 Buddhas for a visit because he heard that Master Shin Hoa is his Kung Fu is very, very high. Ông tới viếng thăm cái Vạn Bội Thành đó, tại vì nghe cái danh Ngài Tiến Hóa là nổi tiếng là công phu rất là cao, võ công rất là cao. Because he loved to practice Tai Chi and martial arts. Cái ông này ông thích luyện Tai Chi với võ công. Okay. So when he heard that Master Shin Hoa, he wasn't interested in Master Shin Hoa as a monk. He was more interested in seeing this guy who's supposed to be one of the highest level martial artists in the world. Thì ông muốn tới gặp Ngài Tiến Hóa và để gặp một ông sư, chỉ muốn gặp ông là tại vì nghe nói Ngài là một cái vị võ sư rất là cao minh. And so he went there and he saw Master Shin Hoa very busy talking to people after people. Nó tới đó Ngài Tiến Hóa rất là bận rộn. So by the time he came and he bowed from Master Shin Hoa from far, ông tới đó, ông cư sĩ người da trắng, ông tới đó, ông đảnh lễ Ngài Tiến Hóa từ xa thôi. He wasn't even able to talk to Master Shin Hoa. And by the time he was able, his friend brought him over to introduce him to Master Shin Hoa.
Rồi trong một thời gian khoảng như đợi cái nửa tiếng đồng hồ rồi thì người bạn mới là dẫn tới giới thiệu cho Ngài Thiện Hóa biết. And you know what he said? Master Thiện Hóa told him. Biết Ngài Thiện Hóa nói ông sao? He said, when the cup is too full, okay, you don't pour tea into it. Thì Ngài Thiện Hóa ông nói là con có biết không? Ông có biết không? Một khi mà tách trà nó đầy rồi á, không ai đổ thêm trà vào đâu. And he said, he exactly told me what my problem was. I'm very, very arrogant. I was thought very highly of himself. Thì ông Nghĩa Trắng mới nói là các quý vị có biết không? Ngài Tiến Hóa, Ngài nói chưa biết có bao giờ gặp tôi hết đó, mà nói đúng ngay tim đen của tôi. Tại tôi là một người rất là ngạo mạn. I thought it was hot stuff. Okay. And Master Shua saw right into me and said, you are way too arrogant. And if you're that arrogant, no one's going to teach you. Thì Ngài Thiệu Hóa mới nói ngay đúng tim đen của tôi. Ông nói, ông kể tiếp. Tại vì Ngài Thiệu Hóa nói là nếu như ông mà ngạo mạn như vậy, không ai giải tiếp, không ai dạy ông đâu. Okay. You have to purify yourself from thoughts of pride. That's the individuality. Individuality think, the culture think here in this country. Thì quý vị biết không? Nhưng phải gạt những cái tư tưởng ngạo mạn của chúng ta. Cái tư tưởng ngạo mạn là phải được đề cao trong cái xã hội này. Okay. And later on, that lay person left the home life, became a monk. Sau này ông mê quá, ông phục quá cái ông. And by the way, he first immediate reaction, you know what? He went down his knees. He says he never, he bowed to him right there on the spot. Ông khiếp quá, ông lật tấp, ông đập xuống đảnh lễ Ngài Thiệu Hóa ngay lúc đó luôn. And later on he became a monk under Master Thiệu Hóa. Rồi sau này ông phát tâm, ông xuất gia. And he's still around. Vẫn còn. You know what his name is? Dr. Martin Verhoeven. Ông đó là he later returned to lay life, and now he's teaching at GTU in Berkeley and hangs around Berkeley Monastery. Thì ông này sau này ông xuất gia rồi hoàn tục. Ông này tên là Dr. Verhoeven. Ông đang dạy ở gần trường Berkeley và vẫn tới cái chùa Berkeley của thầy Hằng Thật. Okay, so that's today's talk. We should get rid of impure thoughts in our mind in order to make progress in meditation. Thì nói tóm lại, cái bài này, cái lời giảng của thầy ngày hôm nay ấy, ngụ ý chính ấy, là chúng ta nếu muốn tiến bộ thêm thì quý vị phải gạt bỏ những cái tư tưởng tham sân và si. Okay. In fact, this is how we gauge your progress. Okay. Cái đó, thiệt ra cái đó là sao cách mà thầy nhìn tới cái trình độ, cái sự tiến bộ quý vị đó. I gauge your progress by measuring how kinder, more compassionate you become. Thầy coi cái sự tiến bộ quý vị, đo lường cái sự tiến bộ quý vị bằng coi thử là quý vị có từ bi hơn không. And in particular, how less greedy, less angry, less stupid you become. Và nhất là thầy coi thử quý vị có bớt tham, bớt sân, bớt si là không. That to me is the most important proof of your progress. Đối với thầy cái đó là cái bằng chứng lớn nhất, quan trọng nhất của cái sự tiến bộ quý vị. You know, I can train you to increase your samadhi power, your concentration power. Quý vị luyện thiền á, quý vị sẽ tăng trưởng cái định lực quý vị. And your higher level samadhis manifest themselves by you becoming less greedy, less angry, and less stupid. That's how it works. Và khi mà quý vị tăng lên một cái trình độ thiền định cao hơn thì tự động quý vị sẽ bớt tham, bớt sân, bớt si. Okay? All right. You know that title it says the Buddha comes after the demon depart.
That is very, very profound. It's extremely advanced. If you go, you can meditate until now, until you reach very advanced levels. Okay, that is the dictum you should keep in mind. Thành cái câu thầy nói, cái câu mà ma đi Phật đến đó, nó rất quan trọng. Hay là cái đó là một cái chiều sâu rất sâu mà sẽ dẫn cái vị rất là cao. You know, the reverse is also true. Most often you see the Buddha comes and the demons depart. Okay, the Buddha comes, then the demons depart. I just switch it around. I said, the demons have to leave before the Buddha comes. Okay? If you are low level, yes, when the Buddha comes, the demons depart. When you reach advanced levels, you have to purify yourself before the Buddha deems you worthy to be taught. Is it clear? When a low level, the Buddha says, "Yo, you are so confused. I'm not going to forgive you. Okay, I'm going to help you regardless because you need it so badly." Okay, but once you reach high levels of practices, you have to purify yourself before the Buddha comes. Understand that? Okay. Thì cái phần như thầy như tự đổi ra thường đa số quý vị nghe nói là Phật đến ma đi, có nghĩa là sau khi Phật đến tự động ma sẽ đi. Để thầy đổi ngược lại, ma đi Phật mới đến. Thì ra cái đó là một cái cách tu rất là cao. Khi mà chúng ta còn thấp thì đúng Phật sẽ đến, khi Phật tới giúp chúng ta để đuổi những con quỷ ma quỷ nó đi để chúng ta bớt khổ. Cái đó cái chuyện những người phàm phu, những người mà trình độ còn thấp. Còn khi cái vị tu cao lên rồi đó thì cái vị phải tự thanh tịnh hóa rồi Phật Bồ Tát mới đến. You purify yourself first, then they'll come and teach you. Is it clear? The game changes when you course. Okay? When you are so confused, the Buddha is compassionate. He says, "There's no way for me to explain to you. Therefore, I come and give you some relief." But once you're able to understand, okay, then you have to purify yourself before you are taught, before you are helped, because you need to make yourself worthy to be taught, worthy to be helped. Is it clear? Because at advanced levels, even when they come and help you, and your mind is not pure, you will refuse their help. That's why. Tại vì còn thô, còn quá mê muội thì Phật Bồ Tát rất là từ bi. Các ngài nói nó còn mê muội, nó còn khổ quá thì chúng ta tới để cứu cho chúng nó, đỡ giúp giải khổ cho chúng sanh. Nhưng khi cái vị cao rồi thì cái trình độ cái vị mà có cái sự hiểu biết rồi thì lúc đó cái vị phải ngược lại, cái vị phải thanh tịnh, phải xứng đáng mới được dạy, mới được giúp đỡ. Cái vị biết tại sao? Tại chung quy như vậy, tới cái trình độ cao rồi đó, khi mà quý vị không thiếu cái thanh tịnh còn cái ngạo mạn đó, thì Phật Bồ Tát tới giúp quý vị cũng từ chối nữa. Okay, that's it for today. Thank you for coming as a short talk, and we still need to continue our preparation for 11. Okay, thank you all for coming and thank you for your help again. Ngày hôm nay ngừng lại ở đây, ngừng sớm hơn một tí để chúng ta đi sửa soạn tiếp cho 11 giờ. All right, thank you. And we have lunch at 11 as you.